Chào bạn, có một khán giả có nêu ra một vấn đề là tại sao tôn giáo Tân thần là chiếm ưu thế phát triển hơn các tôn giáo Ta thần? Thật ra mình thấy quan điểm này có lẽ là một thiên kiến kẻ sống sót survivorship bias. Đó có nghĩa là chúng ta hay nhìn vào những người hay vật đã vượt qua một quá trình chọn lọc nào đó và tin rằng những gì họ làm có tác dụng giúp họ vượt qua quy trình chọn lọc đó. Bây giờ chúng ta nhìn thấy một nửa dân số của toàn thế giới đều là đi theo Kitô giáo và Hồi giáo, có 4,1 tỷ. Nhưng có một trong những lý do rất lớn là vì người châu Âu phát hiện và chinh phục châu Mỹ, cuối cùng làm người châu Mỹ đi theo Kitô giáo, đặc biệt là người Nam Mỹ. Nhưng sở dĩ người châu Âu có thể phát hiện châu Mỹ đó không liên quan đến Kitô giáo mà là liên quan đến kỹ thuật hàng hải. Dân số của người Nam Mỹ có 665 triệu. Nếu chúng ta trở đi dân số này thì dân số theo thuyết Tân thần chỉ còn 3,4 tỷ. Còn dân số theo thuyết Ta thần, cụ thể là Ấn Độ giáo và Phật giáo, có 2,3 tỷ. Nhưng mấy bạn chú ý, cũng có nhiều người nói rằng mình không có tôn giáo, nhưng thật ra đa số của họ là người Đông Á. Vào ngày xưa họ sẽ nói họ là đi theo Nho giáo. Nho giáo cũng là một thuyết Ta thần, vì vậy nếu thêm vào dân số này thì sẽ có 3,5 tỷ, không có kém hơn thuyết Tân thần nhiều lắm. Tuy nhiên, cũng có một số người có chủ trương rằng giáo lý của thuyết Tân thần là lý tính hơn và chủ động hơn, cho nên là tôn giáo tiến hóa hơn. Căn cứ của ý tưởng như vậy, chủ yếu là vì trong thuyết Ta thần có phân biệt nhiều thần linh và mỗi thần linh đều có vai trò và chức năng riêng biệt. Ví dụ có thần linh chuyên môn bảo hộ núi, cung cấp giải trí hay chữa bệnh. Sự phân biệt như vậy có vẻ mê tín. Còn trong thuyết Tân thần thì trực tiếp nói rằng tất cả quy luật và lực lượng trong vũ trụ đều được quy cho một thần đế duy nhất. Tư tưởng như vậy là lý tính hơn. Thật ra, ý tưởng như vậy có lưu hành vào thế kỷ 19, nhưng bây giờ ta không có rồi. Tại vì nếu lấy lý tính làm tiêu chuẩn thì hình như thuyết vô thần là lý tính nhất. Tất cả tôn giáo đều không lý tính lắm, đều nên bị loại bỏ. Công nghệ nên hoàn toàn sống theo khoa học. Câu này hình như nghe rất có lý, nhưng hình như cũng có một chút vấn đề. Theo tiêu chuẩn ở trên, Liên Xô là quốc gia lý tính nhất trong lịch sử nhân loại. Thế tại sao bây giờ Liên Xô không tồn tại nữa? Và tại sao bây giờ những binh lính nước Nga lại biến thành rất mê tín? Tại sao họ muốn thầy tu cầu nguyện cho Phật lệnh trước khi lên chiến trận? Thế hình như lý tính cũng có kiểu vô dụng. Ok, không nói về lý tính nữa. Nếu chúng ta chỉ nhìn vào giáo lý, chúng ta có thể giải thích ưu thế của thuyết Tân thần hay không? Hình như cũng không thể. Đối với Kitô giáo, tín đồ có nghĩa vụ tham gia thánh lễ ở nhà thờ vào mỗi chủ nhật. Theo thống kê, ở nation sinh của văn minh Kitô giáo, tức là châu Âu, tỷ lệ tham dự nhà thờ mỗi tuần là thấp hơn 20%. Nhưng ở những quốc gia bị Kitô giáo hóa vì cuộc thực dân châu Âu, ví dụ châu Mỹ, châu Phi và Đông Nam Á, tỷ lệ tham dự nhà thờ đều cao hơn 40%. Một tín đồ Kitô giáo mà không có tham dự nhà thờ thì có nghĩa là không có cuộc sống tôn giáo nhiều lắm. Rất khó nói là tình cảm của họ với tôn giáo có cao hơn tình cảm của những fans với ngôi sao. Ở nation sinh của văn minh Kitô giáo, tức là châu Âu, họ có truyền thống Kitô giáo lâu dài nhất, thì họ cũng nên được giáo lý của Kitô giáo ảnh hưởng nhiều nhất. Thế tại sao họ không có cuộc sống Kitô giáo nhiều lắm nữa? Cùng ở những khu vực mà Kitô giáo của họ là bắt nguồn vì cuộc thực dân châu Âu, họ không có truyền thống Kitô giáo lâu dài, nhưng có nhiều tín đồ vẫn tham dự nhà thờ mỗi tuần. Đó có nghĩa là sức sống Kitô giáo của họ lại mạnh hơn châu Âu bây giờ. Tại sao? Không chỉ là vậy, một tôn giáo Tân thần khác, Hồi giáo, cũng có hiện tượng tương tự. Theo giáo lý của Hồi giáo, tín đồ có nghĩa vụ cầu nguyện 5 lần mỗi ngày. Ở nation sinh của Hồi giáo, tức là Trung Đông, tỷ lệ cầu nguyện 5 lần mỗi ngày là khoảng 70%. Cũng không phải là cao nhất. Tỷ lệ của Đông Nam Á và châu Phi là cao hơn họ. Tuy thời gian tiếp nhận Hồi giáo của họ là ngắn hơn Trung Đông, cùng ở Trung Á, tuy họ từng có xây dựng đế quốc Hồi giáo vĩ đại, đặc biệt là Thổ Nhĩ Kỳ, tỷ lệ của họ là thấp nhất. Đa số là thấp hơn 50%. Kazakhstan thậm chí chỉ có 4% thôi. Không chắc Hồi giáo vẫn còn ý nghĩa cho họ không. Một tôn giáo được phát triển hay không có nhiều lý do ngoài bên yếu tố tôn giáo. Lý tính không thể làm tiêu chuẩn để phán đoán tôn giáo. Giáo lý của một tôn giáo cũng không thể giải thích tín đồ của họ sẽ ngoan đạo hay không. Thưa quý vị, trong video hôm nay, xin để mình nói về một chủ đề lớn hơn, đó là sự ngạo mạn của lý tính.
Thưa quý vị, nhắc đến Lý Tính, có lẽ đa số người sẽ nghĩ rằng Lý Tính là đối lập với tình cảm. Lý Tính đại diện nguyên tắc phổ quát và khoa học, tình cảm đại diện cảm xúc cá nhân và văn học. Thật ra, nhân loại là một động vật không hoàn hảo. Lý Tính mà người ta thường nói, thật ra có nhiều khả năng mang nhiều định kiến của con người. Ví dụ vào 80 năm trước, nhiều người Đức cùng với Hitler kêu gọi diệt chủng người Do Thái. Họ thấy quy luật của thế giới là sự tiến hóa và cá lớn nuốt cá bé. Người Đức là dân tộc German là dân tộc mạnh nhất trên thế giới. Người Do Thái là dân tộc yếu đuối, tại vì người Do Thái không có quốc gia của mình. Vì vậy, người German diệt chủng người Do Thái là phù hợp với quy luật của thế giới, cũng là phù hợp với lý tính. Tuy nhiên, bây giờ đa số người đều sẽ đồng ý đó là định kiến của chủ nghĩa Nazi. Tuy khi đó người Do Thái không có quốc gia, nhưng có nhiều nhà khoa học vĩ đại đều là người Do Thái, có cống hiến rất nhiều kiến thức cho nhân loại, ví dụ Einstein và Oppenheimer. Lấy sự tồn tại của quốc gia làm tiêu chuẩn để phán đoán một dân tộc là tiến hóa hay không, đó chỉ là định kiến của người ta thôi. Còn xã hội nhân loại cũng không phải là hoàn toàn được xây dựng theo lý tính. Theo nhà khoa học xã hội vĩ đại nhất trong hiện đại, tức là Max Weber của nước Đức, tính hợp pháp của tổ chức nhân loại có 3 loại hình: quy định của tổ chức, truyền thống của xã hội và sức hút charisma của nhà lãnh đạo. Thật ra, nói nôm na hơn, 3 tính hợp pháp này là đối ứng với lý tính, kinh nghiệm và tình cảm của con người. Xin bạn tường tận một chút. Nhưng bây giờ, trước mắt của bạn có 3 người. 1 là sếp của bạn, 2 là tiền bối của bạn, 3 là thầy giáo của bạn. Khi 3 người này có yêu cầu với bạn, nếu bạn đều nghe theo, đó là vì một lý do giống nhau hay là có lý do riêng biệt. Khi đối mặt với thầy giáo, nếu bạn có tình cảm tôn kính và thấy thầy giáo có quyến rũ bí ẩn, vì vậy khi thầy giáo có yêu cầu, bạn cảm thấy nếu có thể giúp đỡ thầy giáo thì là một sự vinh dự, thì chúng ta có thể nói rằng đó là ở dưới tác dụng của tình cảm của bạn. Bạn cảm thấy thầy giáo bạn có sức hút charisma. Sức hút là tính hợp pháp mà thầy giáo bạn làm bạn nghe theo. Thứ hai, khi đối mặt với tiền bối, nếu bạn không có tình cảm tôn kính, nhưng có cảm thấy rằng hậu bối tôn trọng tiền bối, đó là điều đương nhiên. Mỗi người đều sẽ như vậy. Các thầy ông cha của bạn cũng làm vậy. Vì vậy, khi tiền bối có yêu cầu, bạn thấy nếu bạn không nghe theo thì hình như có một chút không phù hợp với thói quen xã hội. Vì vậy, bạn sẽ nghe theo. Thì chúng ta có thể nói rằng đó là ở dưới tác dụng của kinh nghiệm của bạn. Bạn cảm thấy bạn nên làm theo truyền thống xã hội. Truyền thống xã hội là tính hợp pháp mà tiền bối bạn làm bạn nghe theo. Cuối cùng, khi đối mặt với sếp của bạn, nếu bạn không chỉ không có tình cảm tôn kính, cũng không thấy sếp là tiền bối của bạn, nhưng bạn có ý thức rằng, tại vì bạn và sếp là thuộc về một tổ chức giống nhau. Theo quy định tổ chức, sếp bạn có quyền lợi chỉ huy bạn. Yêu cầu của sếp cũng là theo đúng quy định, vì vậy bạn sẽ nghe theo. Thì chúng ta có thể nói rằng đó là ở dưới tác dụng của lý tính của bạn. Bạn biết yêu cầu của sếp là theo đúng quy định. Quy định là tính hợp pháp mà sếp bạn làm bạn nghe theo. Hy vọng mình đã giải thích 3 tính hợp pháp ở trên một cái rõ ràng rồi. Tại vì tiếp theo mình muốn chỉ ra một điều là so sánh tổ chức của Kitô giáo, Hồi giáo, Phật giáo và Nho giáo. Chúng ta có thể phát hiện Kitô giáo và Nho giáo rất tương tự. Đầu tiên, chúng ta xem xét tổ chức Phật giáo và Hồi giáo trước. Họ có một điều giống nhau, cụ thể là không có một cơ cấu trung ương. Đối với Phật giáo, mỗi chùa Phật đều là tự chủ và dựa vào người dân địa phương bố thí, không cần nghe theo sự chỉ huy của chùa Phật khác. Chúng ta so trường hợp, tín đồ nghe theo thầy tu trong chùa Phật là vì tôn kính thầy tu bình thường nghe theo chủ trì cũng là vì tôn kính chủ trì. Tại vì thông thường chủ trì là thầy giáo của các thầy tu trong một ngôi chùa giống nhau. Vì vậy chúng ta có thể nói rằng tính hợp pháp của tổ chức Phật giáo là dựa trên sức hút của thầy tu. Tình cảm của tín đồ có phát huy tác dụng rất quan trọng. Còn đối với Hồi giáo, lãnh tụ của họ thông thường là quý tộc trong bộ lạc. Vì vậy tín đồ nghe theo lãnh tụ là bằng với người đồng tộc nghe theo trưởng lão bộ lạc. Và thông thường lãnh tụ càng lớn tuổi thì địa vị càng cao. Cho nên những lãnh tụ nhỏ nghe theo lãnh tụ lớn cũng là giống như người trẻ nghe theo người lớn. Đó là truyền thống của bộ lạc. Vì vậy chúng ta có thể nói rằng tính hợp pháp của tổ chức Hồi giáo là dựa trên truyền thống xã hội. Kinh nghiệm của thành viên bộ lạc có phát huy tác dụng rất quan trọng.
bây giờ Kitô giáo chủ yếu có 3 loại hình: Công giáo, Đạo Tin lành và Chính thống giáo ở Đông Âu. Trong đó, tổ chức Công giáo có tòa thánh ở La Mã làm trung ương và có nhiều giáo sư với hệ thống cấp bậc. Vì vậy, họ phải dựa vào quy định tổ chức và lý tín của thầy tu. Đối với Công giáo, tòa thánh ở La Mã có thể chỉ huy tất cả giáo sứ, giáo hoàng là tự bầu cử ra. Cho nên ít nhất đối với những giám mục không có bỏ phiếu cho giáo hoàng trong cuộc bầu cử, họ nghe theo mệnh lệnh của giáo hoàng, không phải là vì họ tôn kính giáo hoàng, mà là vì giáo hoàng được tạo nên theo đúng quy định của giáo hội. Khi giáo hoàng bổ nhiệm giám mục đến giáo xứ, những giáo sĩ bình thường nghe theo giám mục cũng không phải là vì họ tôn kính giám mục, tại vì trước khi giám mục được bổ nhiệm đến giáo xứ, họ hoàn toàn không quen với giám mục. Chỉ là theo quy định của giáo hội, họ phải nghe theo giám mục. Còn quy định của giáo hội cũng không phù hợp với truyền thống xã hội châu Âu khi đó. Tại vì châu Âu khi đó là một xã hội phong kiến, đa số chức vụ và địa vị đều là cha truyền con nối. Còn thông thường, thầy tu của giáo hội không thể tổ chức gia đình. Lý tín của giáo sĩ và quy định của giáo hội là tính hợp pháp của tổ chức Công giáo. Đó là rất tương tự với Nho giáo. Tuy Nho giáo không có giáo hội độc lập, nhưng có một triều đình làm hậu thuẫn. Vào ngày xưa, theo quy định của triều đình, miễn là đỗ thi khoa cử thì có thể làm quan và trở thành sĩ phu. Tuy nhiên, người dân tôn trọng những người có giỏi làm thi có thể là một truyền thống xã hội, nhưng đó không phù hợp với kinh nghiệm trong đại đa số trường hợp. Tại vì địa vị trong đa số nghề nghiệp đều không phải là lấy tiền bài thi làm tiêu chuẩn. Còn khi quan nhỏ nghe theo quan lớn, trong đa số trường hợp cũng không phải là vì quan nhỏ thấy quan lớn có sư huấn, mà là vì đó là theo đúng quy định của triều đình. Nho giáo và Công giáo không chỉ có điều giống nhau là đều lấy quy định tổ chức và lý tín của thầy tu làm tính hợp pháp. Chúng ta cũng có thể phát hiện, thầy tu của họ đều nắm bắt quyền lực chính trị và có kiêm vai trò của quan liêu. Thưa quý vị, quan liêu tất nhiên có quyền lực chính trị, nhưng quan liêu không bằng với người thống trị, và khi quan liêu vừa mới xuất hiện trong văn minh nhân loại, quyền lực chính trị của họ cũng rất nhỏ. Thật ra, quan liêu là xuất hiện cùng với hệ chữ viết. Sự phát hiện khảo cổ đã báo cho chúng ta rằng những phiến tích xét sớm nhất của văn minh Mesopotamia đều là sự ghi chép về quan liêu về hàng hóa trong kho của người thống trị. Vì vậy, chúng ta biết rằng sở dĩ quan liêu xuất hiện là vì cho ghi chép tài sản của người thống trị. Sau đó cũng ghi chép các loại tài liệu, ví dụ nghi lễ và lịch sử của nhà nước. Chúng ta cũng có thể phát hiện, tuy quan liêu vốn chỉ là người ghi chép, nhưng sau đó vì có hiểu biết nhiều hồ sơ nhà nước, cho nên nắm bắt được nhiều kiến thức chuyên môn, vì vậy tham gia nhiều công việc nhà nước. Lấy Trung Quốc làm ví dụ, khi bắt đầu Vu của Vu thuật, Chu của chúc mừng, Tông của tôn giáo, Sử của lịch sử là chỉ 4 loại chức vụ khác biệt. Vu phụ trách hai tay nắm công cụ ma thuật để mấy thần linh giáng xuống và bói toán. Chu phụ trách cúi xuống để cầu nguyện thần linh. Tông phụ trách thờ cúng tổ tiên ở nhà. Sử phụ trách nắm bút để ghi chép kết quả bói toán. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng chỉ có Sử mới là công việc của quan liêu, còn Vu, Chu và Tông thì là công việc của thầy tu hay là phù thủy. Nhưng đến nhà Chu, 4 chữ này thì biến thành có ý nghĩa giống nhau. Đó là chỉ những công chức phụ trách chuẩn bị nghi lễ thờ cúng. Vì vậy, chúng ta có thể suy đoán đó là một quá trình là nghề ghi chép, tức là Sử vì có ghi chép Vu, Chu và Tông có làm việc như thế nào vào hồ sơ nhà nước. Vì vậy, nghề ghi chép cũng có thể học hỏi và sau đó nắm bắt được kiến thức chuyên môn của Vu, Chu và Tông. Cuối cùng, cũng có thể phụ trách công việc của họ. Thế các bạn có nhìn thấy chưa? Hóa ra quan liêu là nghề trí thức đầu tiên trong lịch sử. Họ ghi chép hồ sơ nhà nước, vì vậy có thể truyền giao kiến thức về nhà nước đến thế hệ sau. Tuy nhiên, sau khi xã hội càng phân công, có một nhóm nghề trí thức chuyên môn xuất hiện. Họ không cần làm việc cho nhà nước, có thể tập trung ghi chép và truyền giao kiến thức. Nhưng mà nếu sau đó nhà nước càng lớn lên, thì vai trò của quan liêu sẽ trở thành quan trọng. Trong hình thái văn minh thứ nhất của nhân loại, cụ thể là văn minh thành bang, ai nào có thể viết chữ thì có thể làm quan liêu, dù là xuất thân từ bình dân hay quý tộc. Nhưng quan liêu không đóng vai trò quan trọng, tại vì họ chỉ phụ trách ghi chép hồ sơ nhà nước, còn việc làm quyết định chính trị đó là trách nhiệm của quý tộc. Ví dụ Ai Cập, nhà Chu của Trung Quốc, Ấn Độ và Mesopotamia, hay là những nguyên lão được bầu cử ra, ví dụ Hy Lạp và La Mã.
Nhưng sau khi các thành bang đánh nhau và dần dần bị thống nhất vào một đế quốc, thì hoàng đế phải quản lý một lãnh thổ rất lớn. Hoàng đế phải xây dựng một tổ chức trung ương để điều khiển tài nguyên của các địa phương. Vì vậy, phải xây dựng một đội ngũ quan liêu. Vì vậy, trong đế quốc, quan liêu không chỉ phụ trách ghi chép hồ sơ nhà nước, cũng phải bao gồm nhiều công việc, ví dụ lấy thuế và quản lý dân sự. Cũng là giống nhau hồi trước, miễn là người biết viết chữ thì có tư cách làm quan liêu trong đế quốc. Và chúng ta có thể phát hiện, trong đa số tầng lớp, đa số quan liêu lớn là xuất thân từ tầng lớp quý tộc, còn quan liêu nhỏ là xuất thân từ tầng lớp bình dân. Còn Tây Âu và Trung Quốc thì khác biệt, họ thích để thầy tu làm quan liêu. Có thể nói rằng Trung Quốc và Tây Âu là hai trường hợp cực đoan. Sau khi Trung Quốc kết thúc thời đại phong kiến, tầng lớp quý tộc bị hầu hết xóa bỏ trong cuộc thống nhất nhà Tần và nội chiến của Sở Hán. Bắt đầu từ nhà Hán, đội ngũ quan liêu của Trung Quốc chủ yếu có 3 loại. Một là thái giám của hoàng đế, hai là tập đoàn công thần khai quốc, ba là nho sĩ. Trong đa số trường hợp, khi triều đại vừa mới được xây dựng, hoàng đế sẽ trọng dụng tập đoàn công thần khai quốc. Nhưng sớm hay muộn, hoàng đế cũng sẽ tận dụng thái giám và nho sĩ để thanh trừng tập đoàn công thần khai quốc. Sau đó, nếu thế là thái giám là nhiều hơn nho sĩ trong chính phủ, thì đó sẽ được coi là chính trị tối tăm. Cho nên, trong đa số trường hợp, nho sĩ luôn là nhóm chủ yếu của đội ngũ quan liêu. Còn ở Tây Âu, khi Trung Quốc đã kết thúc thời đại phong kiến, Tây Âu thì vừa mới triển khai chế độ phong kiến. Những thủ lĩnh bỏ là man di vừa mới biến thành quý tộc hay lãnh chúa của các phong trào. Họ cũng biết khiêm tốn, có biết họ là xuất thân man di và thiếu văn hóa, cho nên có tuyển dụng nhiều thầy tu của giáo hội Công giáo làm quan liêu. Không chỉ để thầy tu giúp đỡ ghi chép hồ sơ nhà nước, cũng có làm cố vấn của chính phủ. Không chỉ là vậy, tại vì sự quản lý của quý tộc với phong địa mình rất sơ sài. Quý tộc chủ yếu quan tâm thu nhập và cống nạp thôi. Còn giáo hội Công giáo có đặc biệt thiết lập giáo sứ. Mỗi giáo sứ đều có bổ nhiệm giám mục. Giám mục có trách nhiệm chăm sóc cuộc sống của tín đồ. Tín đồ cũng có trách nhiệm đóng thuế cho giáo hội. Vì vậy, giáo sĩ ở giáo sứ biến thành những người có cung cấp nhiều phục vụ công cộng và dân sự ở phong địa của quý tộc. Ví dụ xây dựng công trình công cộng, giải quyết tranh cãi hàng xóm hay là hỗ trợ người nghèo. Nho sĩ là bằng với thầy tu của nho giáo. Tuy nhiên, công việc chính của họ vẫn là quan liêu. Giáo sĩ là thầy tu của Công giáo, nhưng mà họ có công việc phụ là bằng với quan liêu. Có thể nhìn thấy rằng, cả tổ chức của nho giáo và Công giáo đều có hỗn hợp vai trò của thầy tu và quan liêu. Vì vậy, có hỗn hợp hai lý tính khác biệt, lý tính thiên liêng và lý tính công việc. Thưa quý vị, thầy tu hay lãnh tụ của tôn giáo cấp cao có trách nhiệm quảng bá giáo lý của họ. Đối với họ, giáo lý tôn giáo đại diện một lý tính thiên liêng, hay nói là lý tính giá trị, value reason. Đối với họ, lý tính thiên liêng có tính phổ quát và mỗi người đều nên tiếp nhận. Tuy nhiên, đối với những người không tin tôn giáo họ hay là có tín ngưỡng bản xứ của riêng mình, họ sẽ không thấy vậy. Vì vậy, trong quá trình mà thầy tu quảng bá tôn giáo, ít hay nhiều, họ đều phải tìm cách hòa nhập truyền thống địa phương vào lý tính thiên liêng của họ. Đối với thuyết đa thần, tức là Phật giáo và Nho giáo, họ sẽ đưa ra một nguyên tắc vũ trụ thiên liêng. Trong Phật giáo là Pháp, Dharma, trong Nho giáo là Đạo hay là Lý. Sau đó nói rằng, vì thần linh địa phương cũng có tuân theo nguyên tắc vũ trụ thiên liêng này, cho nên không phải là mê tín dịch đoan và có thể được chấp nhận là thần linh chính thức. Ví dụ trong Phật giáo, thông thường họ sẽ giải thích thần linh địa phương là một trong những hóa thân của Bồ Tát. Vì vậy, chúng ta có thể nhìn thấy nhiều Bồ Tát đều có hình tượng đa dạng. Ví dụ điển hình nhất là Quan Âm. Hình tượng Quan Âm có bao gồm thần linh Shiva của Ấn Độ, cũng có bao gồm thần linh biển của phương Nam Trung Quốc. Ví dụ trong Nho giáo, thông thường họ sẽ để hoàng đế sắc phong thần linh địa phương, nói rằng thần linh địa phương có giúp đỡ người dân và chính phủ, có công lao cho nhà nước, cũng là một mô phạm đạo đức trong Nho giáo. Ví dụ điển hình có Thiên Hậu Thánh Mẫu và Quan Vũ. Đối với thuyết tân thần, cụ thể là Kitô giáo và Hồi giáo, thì không thể trực tiếp chấp nhận thần linh địa phương, tại vì chỉ có thần đế có thể làm thần linh. Nhưng vẫn có biện pháp hòa nhập tín ngưỡng địa phương.
Ví dụ Kitô giáo thông thường họ sẽ để giáo hội xác phong và giải thích thần linh địa phương thành thánh nhân của Kitô giáo. Ví dụ Brigade of Cardell. Thánh nhân này vốn là nớ thần chữa bệnh của bộ lạc Celtic ở Ireland. Sau khi được giáo hội giải thích lại thì trở thành một nớ tu có tạo phép màu chữa bệnh. Còn có Saint George vốn là nhân vật có thật, nhưng sau đó được thêm vào truyền thuyết chém công rồng của Hy Lạp. Vì vậy, biến thành một thánh nhân có thể bảo hộ binh lính trên chiến trận. Ví dụ Hồi giáo, họ thì nghiêm khắc hơn, họ sẽ không giải thích lại thần linh địa phương, họ chỉ có thể sùng bái thần tế, nhưng họ có thể cho phép nghi lễ tín ngưỡng địa phương tiếp tục tồn tại và tự giải thích lại thành phù hợp với giáo lý Hồi giáo. Ví dụ lễ hội Nowruz vốn là lễ hội của Hòa giáo, còn có lễ hội Rory vốn là lễ hội Ấn Độ giáo, nhưng sau đó cả hai lễ hội này đều tự giải thích lại thành lễ hội Hồi giáo. Mấy bạn chú ý pháp Dharma của Phật giáo, đạo lý của Nho giáo, thần tế God của Kitô giáo, thần tế Allah của Hồi giáo. Họ đều đại diện lý tính thiên liêng của Tôn giáo. Họ đều có thể thỏa hiệp với tín ngưỡng hay phong tục địa phương. Đó chính là vì sao Tôn giáo có thể hấp thu các loại văn hóa. Nhưng mà nhân loại cũng có một lý tính loại hình khác. Đó là lý tính công việc, hay nói là lý tính công cụ, instrumental reason. Thưa quý vị, không giống với lý tính thiên liêng, lý tính công việc chỉ mang mục đích làm công việc tiện hơn hay hiệu quả hơn. Đó là vì lợi ích cụ thể mà không phải vì một giá trị thiên liêng. Và trong Phật giáo, Nho giáo, Hồi giáo và Công giáo, chỉ có Nho giáo và Công giáo từng có xuất hiện vận động là tín đồ phản đối quyền uy thầy tu của họ. Lý do ở đằng sau chính là họ có hỗn hợp lý tính công việc của tổ chức với lý tính thiên liêng của Tôn giáo. Công giáo từng có trải qua cải cách kháng nghị vào thế kỷ 16, hậu quả rất nghiêm trọng. Có nhiều người phản đối giáo hội Công giáo và muốn tự xây dựng giáo hội của mình. Vì vậy, có nhiều giáo hội tạo tinh lệnh xuất hiện. Họ không có một tòa thánh trung ương như Công giáo. Họ chỉ muốn có một giáo hội tự chủ ở địa phương thôi. Vì vậy, tạo nên chiến tranh tôn giáo ở châu Âu vào thế kỷ 16. Chiến tranh này kéo dài 30 năm. Khi đó, dân số của châu Âu là khoảng 78 triệu người. Còn chiến tranh này khiến 4 đến 8 triệu người bị chết. Tỷ lệ thương vong cao đến mức là 5 đến 10%. Thực sự khốc liệt. Mấy bạn chú ý, ngày triển khai cải cách kháng nghị Martin Luther, trong 95 luận đề của ông ấy, chủ yếu không phải là phản đối giáo lý thiên liêng của Công giáo, mà là phản đối lý tính công việc của giáo hội Công giáo. Đó là giáo hội Công giáo tự xưng mình có thể bán ân xá và đại diện thần tế chuộc lại tội ác của tín đồ. Thật ra, việc bán ân xá của giáo hội Công giáo là nguyên nhân chủ yếu kích thích cải cách kháng nghị. Các giáo phái tạo tinh lệnh đều có chủ trương rằng chỉ có bản thân thần tế có thể quyết định con người có tội hay không. Mục đích của việc bán ân xá tự nhiên không phải là vì quảng bá Công giáo, mà là vì giải quyết vấn đề tài chính của giáo hội. Vì vậy, đó không đại diện lý tính thiên liêng của Kitô giáo, nhưng đó có thể đại diện lý tính công việc của giáo hội. Tại vì nếu không bán ân xá thì giáo hội sẽ không có tiền. Không có tiền thì giáo hội sẽ không thể nuôi dưỡng giáo sĩ. Cho nên, giáo hội tận dụng lý tính thiên liêng, cụ thể là con người có tội thì sẽ xuống địa ngục để che phủ lý tính công việc chân chính của mình. Cụ thể là giáo hội tìm cách lấy tiền từ tín đồ. Và khi lý tính thiên liêng kết hợp với lý tính công việc, đó sẽ biến thành một lý tính ngạo mạn, tại vì nó sẽ áp bức tình cảm và kinh nghiệm của người ta. Vấn đề của giáo hội Công giáo không chỉ có việc bán ân xá, họ cũng có thiết lập một tòa thẩm giáo chuyên môn xử lý những ngôn luận và nghi lễ mà không phù hợp với quy định của giáo hội. Trong đó có nhiều thứ là ma thuật và tín ngưỡng địa phương, đặc biệt là ma thuật của phù thủy. Tuy nhiên, bây giờ đa số người sẽ thấy thuật phù thủy là mê tín, nhưng chúng ta có thể nhìn vào một cách thông cảm hơn. Thật ra, đó có phản ánh sự bất lực của phụ nữ và họ muốn xoa dịu tâm lý thù hận bằng cách ma thuật. Ma thuật sẽ không thực sự tổn thương kẻ thù, nhưng có thể an ủi tâm lý của nạn nhân, làm dịu không khí hàng sống. Đó là vì sao ma thuật có thể trở thành phong tục địa phương. Tuy đó không lý tính lắm, nhưng đó là phù hợp với tình cảm và kinh nghiệm của người ta. Và sở dĩ giáo hội truy lùng phù thủy, tự nhiên không đơn giản là phản đối mê tín dị đoan. Có một phần lý do là vì giáo sĩ đều là đàn ông. Họ lo lắng đàn bà có thể tận dụng ma thuật
净土顶多府呢过后，去早时兼外做官僚人vì lý tính công việc, họ sẽ có xu hướng bền vững hay duy trì quyền lực tổ chức. Vì lợi ích của Trung ương, họ sẽ mặc kệ truyền thống và cảm xúc của địa phương. Tuy nhiên, họ sẽ lấy lý tính thiên liêng của tôn giáo làm danh nghĩa. Thưa quý vị, mình tin rằng mình không cần giải thích nhiều hơn nữa. Dù là chủ tịch của Trung Quốc và Việt Nam đều có chính sách thanh trừng những tín ngưỡng địa phương mà họ thấy là mê tín dị đoan. Tuy nhiên, tình huống của Trung Quốc là nghiêm trọng hơn. Và chúng ta có thể phát hiện ở đằng sau đều có việc lý tính công việc. Không giống với giáo sĩ của Công giáo, quyền uy của nho sĩ không phải là dựa trên tín ngưỡng vào thượng đế, mà là dựa trên niềm tin vào tam cương ngũ thần. Có lẽ là vì vậy, chủ tịch nho giáo không có đặc biệt nhắm vào ma thuật, tại vì mọi người có tin vào ma thuật hay không đều sẽ không ảnh hưởng người đó có tuân theo lễ phép của tam cương ngũ thần hay không. Chủ tịch nho giáo là đặc biệt nhắm vào đền thờ địa phương. Trong tiếng Trung có một thuật ngữ gọi là dâm tờ yến词, có nghĩa là đền thờ thờ dư. Thật ra chỉ là chủ tịch không chấp nhận, cho nên là thờ dư. Thông thường chủ tịch sẽ nói rằng người dân có xài quá nhiều tài phú thờ cúng trong những đền thờ, hay là có nhiều hoạt động nhậu và múa trong đền thờ. Đó là lãng phí tài nguyên và phá hoại tính tình chất phác của người dân. Người dân nên tập trung chăm sóc gia đình và trồng trọt trên ruộng đất. Thật ra, mục đích ở đằng sau là lo lắng những đền thờ địa phương có tích lũy sự đóng góp của người dân địa phương, cho nên sẽ có thể là chống cự chính sách chủ tịch. Hơn nữa, thông thường vận động thanh trừng những đền thờ thờ dư là xảy ra ở những khu vực vừa mới bị hạn hóa. Ví dụ trong nhà Tần, Tịch Dương Kiệt có phá hoại 1.700 đền thờ ở Chiết Giang và Hồ Nam, khi đó Chiết Giang và Hồ Nam vừa mới bị hạn hóa. Trong nhà Tống có phá hoại mấy trăm đền thờ ở Giang Tây. Trong nhà Minh thì đến lợn Quảng Đông là có nhiều đền thờ bị phá hoại. Sau khi những đền thờ bị phá hoại rồi, chủ tịch sẽ tích thu đất đai của họ và tăng thêm thu nhập chính phủ. Nhưng mà nếu đền thờ chủ động trả tiền cho quan liêu địa phương, họ cũng có thể thuyết phục chủ tịch chấp nhận đền thờ. Vì vậy sẽ không là đền thờ thờ dư nữa. Thật ra, những đền thờ địa phương đều có thể đại diện sức hút của thần linh và truyền thống ở bản xứ. Những nho sĩ lấy tam cương ngũ thần làm lý tính thiên liêng, che phủ lý tính công việc của chủ tịch, phản đối tình cảm và kinh nghiệm của địa phương. Với lại, nho giáo cũng có thể áp bậc tình cảm và kinh nghiệm của con người. 100 năm trước, Trung Quốc xảy ra phong trào ngũ tử. Người trí thức khi đó kêu gọi rằng nho giáo an người, tại vì lễ phép nho giáo có áp bậc tình cảm thiên nhiên và không phù hợp với kinh nghiệm hiện đại. Thật ra, trước đây 150 năm, đã có một nhà tư tưởng có tên là Tái Chứng kêu gọi rằng nho giáo ý lý xa人, có nghĩa là lấy lý giết người hay là giết người bằng lý. Ông ấy chính là phản ánh rằng lễ phép nho giáo có hạn chế rất nhiều về tình cảm con người. Quy định của chủ tịch quá máy móc, không phù hợp với kinh nghiệm thực tế. Thưa quý vị, bản thân giáo lý của tôn giáo khó nói là đúng hay sai. Nhưng nếu tổ chức của tôn giáo nắm bắt quyền lực chính trị rồi, thì sẽ có xu hướng tận dụng quyền lực chính trị áp bức người ta bằng danh nghĩa của lý tính thiên liêng. Đó chính là sự ngạo mạn của lý tính. Vấn đề như vậy, cả nho giáo và công giáo đều có. Nhưng mà có một điều khác biệt là sau khi công giáo trải qua cải cách kháng nghị rồi, giáo hội công giáo vẫn còn tồn tại. Đó là vì giáo hội công giáo không có độc chiếm quyền lực chính trị. Dù sao, giáo hội vẫn là một tổ chức tôn giáo. Tuy có gánh nặng nhiều công việc của quan liêu, nhưng sau khi tổ chức nhà nước Tây Âu dần dần hoàn thiện rồi, thì họ có thể xây dựng một đội ngũ quan liêu của mình, không cần dựa vào giáo hội nữa. Vì vậy, xã hội có một không gian để giáo hội dần dần rút khỏi lĩnh vực chính trị. Bây giờ, giáo hội công giáo ta chỉ có chức năng tôn giáo thôi. Còn nho giáo không có giáo hội tổ lập, mà là hoàn toàn dựa vào tổ chức triều đình. Triều đình cũng là độc chiếm quyền lực chính trị. Khi triều đình không muốn chia sẻ quyền lực, khi nho sĩ muốn tiếp tục lấy lý tính tôn giáo để kiểm soát tư tưởng của người dân, thì người dân chỉ có thể lựa chọn triều đình cùng với xóa bỏ tầng lớp nho sĩ, nhà nước cùng với xã hội mới có thể cải cách. Đó chính là báo ứng cho sự ngạo mạn của lý tính. Dù sao, bây giờ quan liêu của đa số quốc gia đều không có kiêm làm thầy tu nữa. Vì vậy, họ chỉ có lý tính công việc, không có lý tính thiên liêng.
đó là quay trở về tình huống của mấy nghìn năm trước. Quan liêu biến thể ngày ghi chép kiến thức và quy định nhà nước và bị chỉ huy bởi nhà lãnh đạo tự bầu cử ra. Tất nhiên không phải là mỗi quốc gia đều là vậy, ví dụ Iran.